3 quyền lợi đặc biệt và độc quyền chỉ có khi anh em dán PPF SAP nha. Quyền lợi thứ nhất đó chính là cứ 4 tháng một lần anh em sẽ được bảo dưỡng miễn phí nè. Thứ hai á, là 1 năm một lần anh em sẽ được phủ ceramic trên cái lớp PPF này một lần hoàn toàn miễn phí. Cái thứ ba đó chính là chính sách bảo hiểm 50% suốt thời gian bảo hành sản phẩm. Như PPF màu sáp rồ này á, là bảo hành 3 năm đúng không? Thì trong quá trình 3 năm anh em đi, nếu như có bất kỳ vấn đề gì thì anh em đến sẽ được hỗ trợ giá 50%. Và đặc biệt là không hạn chế số lần anh em nha. Đây là một chính sách đặc biệt và vô cùng hậu mãi tốt dành cho anh em khi mà anh em dán PPF SAP. Cảm ơn anh em rất là nhiều nha.